Vậy là bạn sắp kết thúc tuần học đầu tiên của khóa học đầu tiên trong chuyên ngành này. Hãy để tôi giới thiệu nhanh về những gì bạn sẽ học trong một vài tuần tới. Như tôi đã nói trong video đầu tiên, chuyên ngành này bao gồm 5 khóa học. Và hiện tại chúng ta đang ở khóa học đầu tiên trong số 5 khóa học này, nơi dạy cho bạn những nền tảng quan trọng nhất, thực sự là những viên gạch xây dựng quan trọng nhất của Deep Learning. Vì vậy, khi kết thúc khóa học đầu tiên này, bạn sẽ biết cách xây dựng và vận hành một mạng neuron sâu. Vì vậy, đây là chi tiết về những gì có trong khóa học đầu tiên này. Khóa học này có 4 tuần học và bạn sắp kết thúc tuần đầu tiên, nơi bạn đã xem phần giới thiệu về Deep Learning. Vào cuối mỗi tuần, cũng sẽ có 10 câu hỏi trắc nghiệm mà bạn có thể sử dụng để kiểm tra lại mức độ hiểu bài của mình. Vì vậy, khi bạn xem xong video này, tôi hy vọng bạn sẽ xem qua những câu hỏi đó. Trong tuần thứ 2, bạn sẽ học về những kiến thức cơ bản của lập trình mạng neuron. Bạn sẽ học cấu trúc của cái được gọi là các bước chuyển xuôi, forward propagation, và lan truyền ngược, back propagation của thuật toán, và cách triển khai mạng neuron một cách hiệu quả. Bắt đầu từ tuần thứ 2, bạn cũng sẽ được làm bài tập lập trình cho phép bạn thực hành những kiến thức vừa học, tự mình triển khai các thuật toán và xem nó hoạt động. Tôi thấy thực sự hài lòng khi học về một thuật toán và tôi có thể viết mã và thấy nó hoạt động cho bản thân tôi, vì vậy tôi hy vọng bạn cũng thích điều đó. Sau khi học được framework cho lập trình mạng neuron, trong tuần thứ 3, bạn sẽ viết mã một mạng neuron một lớp ẩn. Vì vậy, bạn sẽ học về tất cả các khái niệm chính cần thiết để triển khai và vận hành mạng neuron. Và cuối cùng, trong tuần thứ 4, bạn sẽ xây dựng một mạng neuron sâu, một mạng neuron với nhiều lớp, và tự mình xem nó hoạt động. Xin chúc mừng bạn đã hoàn thành các video cho đến thời điểm này. Tôi hy vọng rằng bây giờ bạn đã có một cái nhìn tổng quan ở mức độ cao về những gì đang diễn ra trong Deep Learning. Và có lẽ một số bạn cũng đang bắt đầu có một số ý tưởng về nơi bạn có thể muốn tự mình áp dụng Deep Learning. Vì vậy, tôi hy vọng rằng sau video này, bạn sẽ xem qua 10 câu hỏi trắc nghiệm sau video này trên trang web của khóa học và chỉ sử dụng 10 câu hỏi trắc nghiệm để kiểm tra mức độ hiểu bài của bạn. Và đừng lo lắng nếu bạn không trả lời đúng tất cả các câu hỏi ngay lần đầu tiên, bạn có thể thử lại nhiều lần cho đến khi trả lời đúng tất cả. Tôi thấy chúng hữu ích để đảm bảo rằng tôi đang hiểu tất cả các khái niệm. Tôi hy vọng chúng cũng sẽ giúp bạn theo cách đó.